Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tâm An Giữa Đời. Tập 2. Vì sao càng cầu hạnh phúc càng thiếu? Trong tập trước, series Tâm An Giữa Đời đã cùng nhìn lại vì sao con người càng hiện đại càng dễ bất an. Khi tâm luôn chạy theo tốc độ và áp lực bên ngoài, con người dần đánh mất khả năng ở lại với chính mình. Từ đó, một câu hỏi tự nhiên được đặt ra: nếu bất an đến từ tâm, vậy hạnh phúc thật sự nằm ở đâu? Nếu hỏi con người trên thế gian này muốn gì nhất, câu trả lời gần như giống nhau ở mọi thời đại. Muốn được hạnh phúc. Người thì muốn có tiền để yên tâm. Người thì muốn có tình cảm để bớt cô đơn. Người khác lại muốn được công nhận, được an toàn, được nhẹ lòng. Nhưng điều lạ là, càng đi tìm hạnh phúc, con người lại càng thấy thiếu. Trong một bài giảng, Đại sư Sogyal Rinpoche, vị đạo sư Phật Pháp Tây Tạng, tác giả cuốn The Tibetan Book of Living and Dying, tàng thư sống và chết, đã nói rất thẳng: con người đang đi tìm hạnh phúc ở khắp nơi, ngoại trừ nơi duy nhất nó đang có mặt. Câu nói này nghe qua thì nhẹ, nhưng nghĩ kỹ lại rất sâu. Con người hiện đại quen với việc đạt điều kiện cho hạnh phúc. Họ nói: khi nào có đủ tiền tôi sẽ yên. Khi nào ổn định tôi mới vui. Khi nào người khác thay đổi tôi mới hạnh phúc. Hạnh phúc vì thế luôn nằm ở tương lai. Mà tương lai thì chưa bao giờ chịu đựng yên. Trong Phật Pháp, đây được gọi là tâm hướng ngoại. Tức là tâm luôn chảy ra ngoài, tìm chỗ nương. Khi niềm vui phụ thuộc hoàn toàn vào hoàn cảnh, chỉ cần hoàn cảnh đổi khác, khổ liền sinh. Sogyal Rinpoche giảng rất đổi. Hoàn cảnh không bao giờ nằm hoàn toàn trong tầm kiểm soát của chúng ta. Vì vậy, đặt hạnh phúc vào đó là tự trao quyền an vui của mình cho thế giới. Trong tài liệu giảng, ông nhắc đến một hình ảnh quen thuộc trong Phật Pháp Tây Tạng. Đó là hình ảnh con voi. Người dai thì để con voi ở nhà, rồi vào rừng tìm dấu chân của nó. Người khôn thì quay về nhà trước. Hạnh phúc cũng như vậy. Con người để nguồn an vui ở ngay trong tâm, nhưng lại lang thang khắp đời để tìm. Tìm trong công việc, tìm trong mối quan hệ, tìm trong lời khen, ánh nhìn, sự so sánh. Tìm mãi mà vãng trọng. Sogyal Rinpoche phân biệt rất rõ hai kiểu người, không phải để phán xét, mà để giúp người nghe tự soi. Người thiếu hiểu biết thì đi tìm hạnh phúc bên ngoài. Người có trí thì nhận ra rằng mọi nhân duyên của hạnh phúc đều đã có sẵn bên trong. Trong Phật Pháp, hạnh phúc không phải là phần thưởng cho người giỏi, cũng không phải thứ phải giành lấy. Hạnh phúc là kết quả của một cái tâm được huấn luyện đúng cách. Nói một cách rất đổi, người không biết cách sống với tâm mình, dù có được bao nhiêu cũng vẫn bất an. Ngược lại, người biết quay về, dù đới chưa trọn vẹn, vẫn có chỗ để thở. Một điều khiến nhiều người giật mình khi nghe giảng là hạnh phúc cũng có thể trở thành nguyên nhân của khổ. Sogyal Rinpoche nhắc đến một câu nói cô: con người chịu đựng được nhiều đau khổ, nhưng lại rất dễ hỏng vì hạnh phúc. Khi hạnh phúc đến, con người bám chặt. Bám thì sinh sợ mất, sợ mất thì sinh lộ. Lỗ thì khổ đã bắt đầu, ngay trong lúc đang vui. Đó là lý do vì sao nhiều người có đủ đầy bên ngoài, nhưng tâm vẫn bất ổn. Họ không khổ vì thiếu mà vì bám. Phật Pháp không dạy phải chối bỏ niềm vui, chỉ dạy đừng để tâm bị trói bởi niềm vui ấy. Khi hiểu được tính vô thường, tức là mọi thứ đều đổi thay, con người bắt đầu thưởng thức hạnh phúc một cách nhẹ hơn. Có thì biết ơn, mất thì không sụp đổ. Sogyal Rinpoche nói, khi tâm hiểu rõ bản chất của mỗi trải nghiệm, hạnh phúc không còn làm ta say mà cũng không còn làm ta sợ. Đây chính là sự khác nhau giữa người khôn và người dại, theo cách Phật Pháp nhìn. Người dại không phải là người kém thông minh, mà là người đặt cả đời mình vào những thứ không bền. Người khôn không phải là người trọn đời,
mà là người biết quay về xây một chỗ nương bên trong. Chỗ nương đó không phải điều gì cao siêu, chỉ là một cái tâm biết nhìn, biết dùng, biết buông khi cần. Vì vậy, thông điệp quan trọng của tập này là hạnh phúc không phải phần thưởng của cuộc đời, mà là kỹ năng sống với tâm. Không ai sinh ra đã biết hạnh phúc, cũng không ai bị định sẵn là bất hạnh. Chỉ là có người được học cách quay về, có người thì không. Và toàn bộ hành trình tâm an giữa đời là để nhắc con người nhớ lại điều rất cũ, nhưng đã bị quên quá lâu. Hạnh phúc thực sự không nằm ở chỗ ta có gì, mà ở chỗ ta đang sống với tâm mình như thế nào. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.